Bạn có biết, cách đây chỉ vài chục năm, bệnh lao phổi là một án tử hình. Các bác sĩ không có cách nào chữa trị cho người bệnh. Và để tránh lây lan bệnh cho cộng đồng, người ta phải chuyển người bệnh đến nhà dưỡng lao. Ở đó, người bệnh có thể hít thở khí trời và nghỉ ngơi, cho đến ngày vi khuẩn lao hủy hoại hai lá phổi, đến mức người bệnh ho ra máu, phổi thậm chí bị thủng do các ổ lao ăn, hoặc mắc chứng tràn dịch màng phổi và chết đuối trong chính dịch cơ thể của mình. Từ ngày thuốc kháng sinh được phát minh, bệnh lao mới có thể bị đẩy lùi một cách hiệu quả. Ngày nay, một phác đồ điều trị với 4 loại kháng sinh hiện đại có thể tiêu diệt hoàn toàn bệnh lao trong 6 tháng. Thế nhưng, bệnh lao và nhiều loại bệnh tàn khốc khác mà con người đã tìm ra cách chữa trị trong vài thập niên qua đang có nguy cơ quay trở lại và còn lợi hại hơn xưa nhiều bởi một hiện tượng, vi khuẩn kháng thuốc, và đó là lỗi của bạn. Có lẽ bây giờ bạn đang cảm thấy oan hơn oan thị kính, nhưng chẳng oan đâu. Đã bao giờ bạn bị cảm cúm hay viêm họng, sau đó chính bạn hoặc bố mẹ bạn không đi khám mà tự ra hiệu thuốc, mua thuốc kháng sinh về uống? Số liệu thống kê ở Bệnh viện Nhi đồng 1 thành phố Hồ Chí Minh cho thấy 70% số trẻ em Việt Nam từng được bố mẹ cho dùng thuốc kháng sinh một cách bừa bãi theo cách này. Tức là nếu có 3 bạn đang ngồi xem video này thì chắc là có tới 2 người phạm tội. Đây chính là lý do khiến cho Việt Nam là một nước đặc biệt có nguy cơ cao về vi khuẩn kháng thuốc. Ví dụ, tỷ lệ phế cầu khuẩn, gây viêm tai giữa, viêm màng não, viêm phổi, kháng thuốc của Việt Nam là cao nhất châu Á. Vậy, tại sao lại có tình trạng các bệnh bình thường trở nên nani không sợ thuốc này? Và bạn phải làm gì để chống lại nó? Trước tiên, bạn phải hiểu thuốc kháng sinh hoạt động như thế nào. Vi khuẩn là những sinh vật nhỏ xíu, bé hơn một tế bào thông thường của chúng ta rất nhiều. Nhưng chúng là một đội quân đông và hung hãn, có thể tiết ra những chất độc làm chúng ta mắc bệnh. May mắn thay, vi khuẩn có một kẻ thù tự nhiên lợi hại, nấm. Nấm là những sinh thể kỳ lạ, không phải là cây nhưng cũng không phải là động vật, mà là một loại dạng sống riêng. Nhiều loại nấm đã trải qua hàng tỷ năm chống chọi với vi khuẩn và do đó có khả năng tiết ra những chất độc có thể tiêu diệt vi khuẩn một cách cực kỳ hiệu quả. Chúng ta tìm và nuôi những loại nấm như thế, ví dụ như nấm penicillin, lọc lấy chất độc mà chúng tiết ra, đó chính là kháng sinh. Dĩ nhiên, qua cả tỷ năm chiến đấu, nhiều loại vi khuẩn cũng không phải dạng vừa đâu, và chúng sở hữu những loại gen kháng thuốc, có thể hiểu như công thức thuốc giải độc cho các loại kháng sinh này. Tuy nhiên, để sản xuất ra thuốc giải rất tốn kém dinh dưỡng, thời gian, năng lượng cho vi khuẩn, nên trong điều kiện bình thường, các em kháng thuốc này sẽ bất lợi hơn, dễ chết đói hơn, đẻ không nhiều và nhanh như các em không kháng thuốc. Do đó bình thường, đa số vi khuẩn đều sẽ dễ dàng bị kháng sinh tiêu diệt, và hệ miễn dịch của chúng ta sẽ xử lý nốt số các em kháng thuốc ít ỏi còn lại. Tuy nhiên, khi dùng kháng sinh vô tội vạ, bạn đã giúp bọn kháng thuốc loại bớt đối thủ cạnh tranh, tạo điều kiện cho chúng sinh sôi nảy nở. Vi khuẩn kháng thuốc bố sẽ đẻ ra một đàn con kháng thuốc. Đàn con đó sẽ ra hàng đàn đống cháu chất chút chít đều kháng thuốc hết cả. Giống vi khuẩn kháng thuốc từ chỗ chiếm thiểu số trong quân đoàn vi khuẩn sẽ trở thành đa số vì bạn đã tiêu diệt bớt những con không kháng thuốc vốn đang cạnh tranh với chúng. Đến một lúc nào đó, chúng sẽ hội tụ đủ quân số và bùng phát thành bệnh, và lúc đó thì ngay cả thần dược kháng sinh cũng không thể cứu được bạn nữa. Vậy bây giờ bạn phải làm gì? Bọn mình đã nghĩ ra 3 hờ dễ nhớ, dễ làm theo cho các bạn. Hạn chế, không sử dụng kháng sinh khi không cần thiết, chỉ dùng khi bác sĩ yêu cầu. Hết liều, khi uống kháng sinh phải uống hết liều, đúng theo bác sĩ kê đơn hoặc trên hướng dẫn sử dụng của thuốc, thường phải trên 5 ngày, không uống thiếu. Dùng không đủ liều là tạo điều kiện cho vi khuẩn kháng thuốc sinh sôi. Hô hào, nếu bạn tuân thủ đúng những hờ trên nhưng những người xung quanh bạn không tuân thủ thì vi khuẩn kháng thuốc vẫn có thể sinh sôi trong họ và nhảy sang bạn như chơi. Bạn cần giải thích cho gia đình và bạn bè cũng như cộng đồng xung quanh cùng hiểu và tham gia 3 hờ. Đa số những ca viêm họng, cảm sốt, tiêu chảy bình thường là do virus gây ra. Thuốc kháng sinh không có tác dụng gì đối với virus. Thậm chí, nhiều loại kháng sinh còn có thể gây ra tác dụng phụ như tetracycline gây hỏng men răng, khiến răng vàng khè xấu xí. Streptomycin có thể gây điếc. Còn về vấn đề kháng thuốc, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã cảnh báo về một tương lai đen tối hậu kháng sinh khi một ca viêm họng bình thường hay một vết cắt nhỏ cũng có thể dẫn đến viêm nhiễm chết người như thời Trung Cổ. Vậy, bạn còn chờ gì nữa mà không share video này và góp sức ngừng ngay việc lạm dụng thuốc kháng sinh?